Hello, xin chào mọi người. Hôm nay mình làm clip này để thông báo cho mọi người biết một tin là cuối cùng sau bao nhiêu ngày chờ đợi thì mình đã được trở về Việt Nam. Mình rất là vui cho nên là mình muốn chia sẻ niềm vui đến cho mọi người. Hãy cùng theo dõi hành trình trở về Việt Nam với mình nha. Đi thôi. Lại là giấc mơ này. Gần đây con liên tục mơ thấy những giấc mơ lặp lại. Tết đến rồi, ngoài kia người người hối hả về quê đón Tết, nhưng nơi con thì vẫn là một ngày bình thường. Dù là kỳ nghỉ đông nhưng dạo này con rất bận. Hôm nay con có bài kiểm tra nên tối qua cũng chỉ ngủ được có vài tiếng. Thi xong con tranh thủ ra ngoài hít thở không khí một chút. Bởi vì dẫu sao đối với con, hôm nay cũng là ngày quan trọng mà. Bố mẹ biết không, mỗi lần đến những nơi như thế này, con đều chỉ ước giá mà bố mẹ cũng ở đây, cũng được cùng con ngắm những nơi đẹp. Như vậy thì tốt biết mấy. Hơn 1 năm xa nhà của con có gì nhỉ? Con đi qua biết bao nhiêu là thắng cảnh. Con trải nghiệm rất nhiều thứ thú vị. Con gặp rất nhiều người tốt bụng và yêu thương con. Con đã trải qua cả 4 mùa xuân, hạ, thu, đông. Chỉ tiếc là chẳng có mùa nào con có mẹ. Trên đường về con ghé ngang siêu thị để chuẩn bị thức ăn cho mấy ngày Tết. Con lại nhớ những ngày mẹ con mình cùng nhau sắm sửa cho gia đình. Đường về nhà xa quá mẹ ơi, chắc xuân nay con không về tới. Khi nắng xuân đang vương khắp nơi, con vẫn một mình nơi đây chơi vơi. Sao từ nay nhà mình chẳng vui, chắc em mà em từ đã lớn, cùng nấu bánh chưng quay quanh bếp hồng. Con vẫn một mình nơi đây một mình. Mai đào nở khắp nơi, trong mắt con trông không màu. Phố thị đèn kết hoa, chẳng nơi đâu bằng nhà ta. Xuân này chẳng có con, khi đừng trách đừng buồn ba nhé. Sẽ về một ngày giấc mơ trong bàn tay con. Đến nay con sẽ về, dẫu ở đâu con cũng sẽ về. Về đem hết chuyện kể ba nghe, đêm giao thừa vô bếp phơi bè. Tết này con sẽ về, mẹ đừng lo và chờ con nhé. Bởi con hiểu Tết phơi bè là chỉ khi thấy con được quay trở về. Xuân nào là của con, của những ai không xa nhà. Xuân chỉ là giấc mơ được về nhà thôi.
xuân này chẳng có còn phút chốc đừng buồn phán nhé, sẽ về một ngày giấc mơ trong bàn tay con. Nó khá ảm đạm, tại vì giờ cũng mùa đông nên nó khá là lạnh ở đây. Một lần ra ngoài nó rất là kín và nó khá là hơi trầm cảm xíu, tại vì dân Đức họ đã ăn năm mới từ ngày 1 rồi, họ cũng ít có data như của mình, nên là kiểu nó cũng như một ngày bình thường thôi. Mình hơi trầm cảm xíu nhưng mà thôi cũng đỡ hơn là well. Hiện tại ở Nhật thì không khí Tết nó vẫn như là ngày bình thường thôi, và hôm nay thì mình vẫn phải đi làm. Ở Hàn Quốc thì không có ăn Tết lớn như Việt Nam. Ví dụ như ở Việt Nam thì được nghỉ từ 25, 26 gì đó cho tới mùng 5, mùng 6 không? Nhưng mà ở đây thì chỉ được nghỉ từ 31 cho đến mùng 2 mà thôi. Mình cũng không biết sao nữa. Nói chung là lúc mà mình ra đường thì không có rực rỡ như Việt Nam nè. Rồi mình cũng không biết là do mọi người về nhà để đón Tết cùng với gia đình hay sao đó. Nói chung là một đứa người nước ngoài như mình ở đây thì cảm thấy rất là nhạt nhẽo và lạc lõng, không có không khí Tết gì cả. Ở Hàn Quốc người ta không coi trọng Tết âm lịch giống như ở Việt Nam, cho nên là ở bên đây á, mình không thấy không khí Tết nó rộn ràng nhộn nhịp như ở Việt Nam. Chính vì thế cho nên là mình càng nhớ cái Tết ở Việt Nam nhiều hơn, càng nhớ những chợ hoa nè. Thì mỗi lần Tết thì mình sẽ cùng đi chợ hoa cùng mẹ, cùng dọn dẹp nhà. Tết năm ngoái thì mình đi làm thêm cả 5 ngày luôn, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 5, cho nên là mình cũng không cảm nhận được Tết. Ngoài trừ việc Tết thì quán mình đông khách hơn thôi. Tết đối với mình là đoàn viên, tại vì từ bé là bố mình làm bộ đội cho nên là đi xa nhà. Anh hai thì lớn lên đi học, còn mình thì từ cấp 3 cũng mỗi tháng chỉ được về nhà có một lần thôi. Và căn nhà của mình thì bình thường chỉ có đúng duy nhất một mình mẹ, và Tết là cái dịp hiếm hoi mà cả nhà mình có 4 người quay quần bên nhau. Cho nên là Tết là một cái ngày lễ gì đó rất là quan trọng đối với mình. Tết đối với mình là gia đình, là ngày có thể sum vầy tụ họp gia đình, gặp lại những người thân mà sau một năm mình không có thể gặp, có thể chơi với nhau, ăn uống cùng nhau, nói chuyện, tâm sự. Nói chung là Tết với mình gói gọn trong hai chữ là gia đình. Nó giống như là một cái khoảng thời gian để mình tụ tập ngồi với nhau và nhìn lại năm cũ xem có gì đã qua và chúc cho nhau những lời tốt đẹp cho năm mới. Nói chung là từ xưa giờ nó vốn là vậy. Hồi xưa mình rất là thích Tết, nhưng mà thấy càng lúc càng về Tết thì mình thấy nó cũng đặc biệt có một cái đoạn về gặp mặt nhau, nhưng mình cũng không còn quá coi trọng Tết như hồi xưa thì mình nghĩ. Chắc có thể do mình hơi già tí, nhưng hơi kiểu bà mai. Lý do năm nay mình không về được Việt Nam đó là vì dịch. Thứ nhất là vì dịch, thứ hai là mình sắp phải lên đại học, cho nên là mình phải chuẩn bị hồ sơ tài liệu để chuẩn bị lên đại học. Mình cũng thuê nhà bên đây rồi, cho nên là mình rất là khó về Việt Nam, cho nên là nhất định năm sau mình sẽ về Việt Nam. Thứ nhất là dịch mình cũng khá là căng, và dịch bên Việt Nam cũng không phải là quá là an toàn, nên là mình cũng không muốn gây rủi ro cho bất kỳ ai mà mình sẽ gặp mặt hết. Thứ hai là kinh tế mình cũng chưa ổn lắm, mình cũng muốn tiết kiệm một khoảng thời gian, khoảng chắc là sau 1-2 năm nữa mình nó có thể về. Tuy nó hơi lâu nhưng mà mình nghĩ tốt nhất là hãy coi ổn định về kinh tế rồi giá vé của mình lại một tí cho những hãng hàng không có thể đặt vé đi về được. Còn mình đang trong mùa thi nữa, deadline cũng khá là nhiều, về hè tốt hơn á, tại vì hè mình không có thi xong rồi, nó lâu hơn cái đợt này. Tình hình dịch bệnh ở Nhật đang rất là căng thẳng nên là mình cũng không thể về Việt Nam thăm gia đình được. Mặc dù vậy nhưng bên đây mình vẫn cùng bạn bè ăn uống đón Tết, và đặc biệt là năm nào mình cũng đón giao thừa cùng với gia đình, mà khác là chỉ qua màn ảnh nhỏ thôi. Mang nỗi lòng của những người con xa xứ thì ăn Tết ở đâu cũng không thể nào bằng Tết quê nhà được. Mình đang hoàn tất hồ sơ để nhập học đại học. Dù là bây giờ đang trong kỳ nghỉ đông nhưng mà mình còn phải đổi visa, hoàn tất các thủ tục nhập học các kiểu, cho nên là mình không thể nào trở về được. Nếu mà về thì không có ai làm cho mình hết. Dĩ nhiên là được về nhà. Đối với người khác thì mình không biết, nhưng đối với một đứa mà từ bé đã không thích nghi được với cái việc xa bố mẹ như mình á, thì mình đã đi xa nhà bố gia gần một thế kỷ rồi, cho nên là mình chỉ mong là năm sau mình có thể về thăm nhà, về được gặp bố mẹ, được gặp anh hai mình thôi. Ước nguyện trong năm mới là mình sẽ mong mình học thật tốt, có thật nhiều sức khỏe, và gia đình mình ở Việt Nam thì cũng có nhiều sức khỏe, mọi người có một năm mới trọn vẹn và bình an. Mình cũng có job mới, cuộc sống mới và có một vài điều mới, nên mình hy vọng những cái điều mới mình sẽ cố gắng phát triển nó hơn. Còn về cuộc sống thì hy vọng mình sẽ ổn định thẳng cuộc sống mình hơn. Việc học mình cũng sẽ ổn hơn xíu, mình cũng sẽ cố gắng học cho xong sớm để đủ tính rồi đi làm thesis rồi ra trường các kiểu nữa. Well, normal life. Nếu như có một ước nguyện thì chắc chắn là mình sẽ ước dịch bệnh mau qua đi để mọi người sẽ có một cuộc sống đỡ vất vả hơn, và mình cũng sẽ về Việt Nam thăm gia đình.
Gửi ngàn lời thương nhớ, ngàn lời chúc tốt đẹp nhất đến bạn bè, gia đình, người thân và đặc biệt là những người xem video này. Có một năm mới an lành hạnh phúc. Đặc biệt là vài lời gửi đến bé Minh Anh nè. Em đừng có buồn nha. Chúc em luôn giữ gìn sức khỏe và trải qua một năm mới vui vẻ, hạnh phúc nha. Mong rằng mọi người hãy có một cái Tết thật là ấm cúng bên gia đình nè, thật là vui vẻ, nhưng mà cũng đừng quên là giãn cách xã hội nha, tại vì Covid vẫn còn đang rất là nguy hiểm đó. Mình mong rằng Việt Nam có thể sớm quay lại trạng thái bình thường. Đầu tiên thì mình sẽ gửi cho gia đình mình, chúc ba mẹ một năm mới thật là an nhiên, trọn vẹn. Chúc gia đình nhiều sức khỏe. Mong sang năm sau Corona sẽ mau chóng biến mất để mọi người quay trở lại trạng thái bình thường mới, để mọi người có thể đi học, đi làm việc như bình thường, mà mình cũng có thể đi học nữa. Hy vọng tất cả mọi người Việt Nam đều cố gắng giữ gìn sức khỏe về thành công. Dịch nó rất là tác động rất là lớn với mọi người, nên hy vọng mọi người sẽ cố gắng sống sót qua được dịch này và hãy cố gắng tìm được một công việc ổn định, và hy vọng công việc mọi người hiện tại cũng vẫn sẽ ổn định để mọi người có thể thành công hơn. This is für meine Family und meine Freunde. Ich wünsche Ihnen allen ein frohes Neues und mit viel Effort und Glück, und hoffentlich wir werden zusammen treffen in den nächsten Jahren oder so. Aber ich hoffe, wir würden es bald treffen. Dankeschön. Akemashita. Omedetou gozaimasu. 새해 복 많이 받으세요.